Bài phỏng vấn Sư Minh Tuệ đặc biệt ngày 22 tháng 10 năm 2024. 1. Sắp tới đây, Sư sẽ đi về Gia Lai à? Tâm nguyện của con là về Gia Lai. Đêm con ở Huế, người ta đưa con về Gia Lai, thì trước đó, khi con đi khất thực, con có gặp một số Phật tử tại đây. Họ mời con về địa phương họ để khất thực và để họ được bố thí, cúng dường. Lúc đó, con có nhận lời với quý Phật tử địa phương. Đêm ấy, con trở về Gia Lai và ít lâu sau, con xin xuống Khánh Hòa. Cho đến nay, lòng con vẫn luôn áy náy về lời hứa của con với Phật tử Huế hôm ấy. Nếu nói là tâm nguyện, thì tâm nguyện của con chính là muốn được hoàn thành lời đã hứa ấy. Con là người tu hành, hứa mà không thực hiện được, khác gì nói dối, làm sao mà con an tâm tu hành được. Tâm nguyện của con bây giờ chính là con được về nơi con đã hứa cùng các Phật tử Huế hôm ấy. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. 2. Khi Sư về Gia Lai thì chỗ Sư ở có phải là công ty Phát Tâm Thiên Định Tuệ không ạ? Không bị ngăn cản, không có trở ngại gì, không liên quan tới ai thì con sẽ ở ngoài nghĩa địa như từ trước tới nay. Bằng như không được thì hoặc khu vực hay thôn xóm nào yên tĩnh cho con được khất thực, tu hành tốt. Những chỗ đông đúc quá, con khó yên tĩnh để tu hành cho tốt đẹp. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. 3. Có người nói, việc tu hành của Sư là chống phá đạo Phật, chống phá giáo hội. Xin Sư cho biết ý kiến của Sư về dư luận này. Con vẫn luôn giữ đủ các giới luật của một người tu hành. Chính giới luật ấy, Phật Pháp ấy là bùa hộ mệnh của con, là chỗ dựa của con, bảo vệ con, giúp con giữ được các phẩm hạnh tốt đẹp của một hành giả. Không chỉ thế, giới luật và Phật Pháp còn là niềm tin của con trên bước đường tập học. Những hành vi như sát sanh, trộm cắp, nói láo, không làm theo lời Phật dạy mới là những hành vi phạm giới và phá hoại Phật Pháp. Không một ai có thể phá hoại được giáo Pháp của Phật. Hàng bao ngàn năm nay, giáo Pháp ấy vẫn luôn nguyên vẹn. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. 4. Có người nói, việc Sư cho phép các YouTuber, TikToker quay video, quay TikTok, cũng như việc Sư đi khất thực đã lôi kéo theo nhiều người, rồi nhân đó tôn xưng Sư là Phật, là A-la-hán. Xin Sư cho biết suy nghĩ của Sư về những luồng dư luận này. Từ trước tới nay, con vẫn luôn thưa rõ với mọi người là con đang tập học theo 13 hạnh đầu đà mà Đức Phật đã dạy. Con tu hành theo lời Phật dạy, nhằm bồi đắp công hạnh, công đức cho 13 la mật của con. Con không là thánh, càng không phải là Phật, con hiện cũng chưa thành gì cả. Con bây giờ vẫn đang thực hành giới hạnh 3 y 1 bát, khất thực, xin ăn, không tài sản, không chùa chiền, gìn giữ đạo đức, gìn giữ sự chân thật cho chính mình. Con hoàn toàn không lôi kéo ai. Con không tham gia vào bất kỳ một tổ chức hay một đảng phái nào cả. Con cũng không làm kinh tế với ai, không hưởng các lợi nhuận từ bất kỳ cá nhân, nhóm, hội nào. Người ta yêu mến hay người ta ghét bỏ con, đó là thái độ của người ta, lời nói của người ta, trách nhiệm của người ta, việc của người ta. Việc của con là tập học, là thực hành hạnh khất thực, 3 y 1 bát mà Phật đã dạy. Lời dạy của Phật, chánh pháp Phật là niềm tin của con, là nơi nương tựa của con và hộ trì cho con. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. 5. Có người nói, Sư xuất gia, tu hành là chỉ để cho mình, chớ chẳng mang lại lợi ích gì cho ai. Sư nghĩ sao về nhận xét này? Tu riêng cho mình cũng có, như các bậc thanh văn, tu thiền định. Khi các vị ấy chứng ngộ, giải thoát rồi, các vị ấy không nói cho ai nữa, không độ thoát cho ai nữa. Còn tu theo Đức Phật Như Lai, phát nguyện tu thành chánh đẳng chánh giác, thì giải thoát rồi vẫn đi gieo duyên, tiếp xúc với chúng sinh, nói giáo lý cho chúng sinh nghe, độ cho chúng sinh, giúp chúng sinh được an lạc, giải thoát, thì tu ấy vẫn được xem là vì lợi ích của mọi người. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. 6. Có người nói, Sư có liên quan đến nhóm tu đạo nhân quả. Có đúng như vậy không, thưa Sư? Con có thể khẳng định ngay, con không liên quan gì với nhóm tu đạo nhân quả. Con chỉ tập học theo lời dạy của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, thực hành 13 hạnh đầu đà, sống 3 y 1 bát, lấy chánh pháp tu thiền định, phát nguyện thành vô thượng chánh đẳng giác thôi. Con không biết gì về đạo nhân quả. Con cũng không biết họ có tu theo đạo Phật không. Con không liên quan và cũng không hề trao đổi, chia sẻ điều gì với họ. Khi con đi khất thực ở Hà Tĩnh, con có thấy họ đi theo phát tờ rơi, con tỏ thái độ không đồng ý và nói với họ, đừng đi theo con nữa. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Ở bên đạo Phật giáo Hòa Hảo của chúng con cũng thờ Phật, niệm hồng danh Đức Phật A Di Đà, Đức Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni.
Con xin được hỏi sư có biết gì về đạo của chúng con không ạ? Thưa có, con có biết và nghe nói tới Phật giáo Hòa Hảo. Con rất tôn kính Phật giáo Hòa Hảo. Lúc con vào miền Nam khất thực, con cũng đã có duyên gặp gỡ một số vị hành trì. Con nhận thấy việc tu hành của các vị theo Phật giáo Hòa Hảo của Huỳnh giáo chủ rất tốt. Với con, đạo nào đem lại lợi ích đạo đức, giúp mọi người sống hạnh phúc, an lạc, không nuôi hận thù, không tham si, không sân hận, đều là đạo tốt đẹp. Con tôn kính họ, tán thán họ, học tập họ, cả Phật giáo Hòa Hảo và Cao Đài. Những người theo Phật giáo mà tham lam, lừa đảo thì con cũng vẫn không tôn kính. A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. 8. Các cư sĩ tu tại gia phát nguyện tu giải thoát thì họ có thành tựu đạo quả không ạ? Con xin thỉnh những lời pháp thoại của sư để chia sẻ cùng quý Phật tử và cộng đồng, những người yêu quý Phật Pháp, lan tỏa tình yêu thương, giác ngộ, buông bỏ được tham sân si cũng như là nhân ngã. Dạ, tùy mức độ, họ vẫn có thể thành tựu được đạo quả như quả dự lưu, quả nhất lai, quả bất lai, quả A-la-hán. Trước khi Phật Thích Ca nhập diệt, ai đủ 3 la mật hạnh nguyện đều được Phật tế độ thành A-la-hán, giải thoát. Cho đến nay, giáo pháp của Đức Thế Tôn vẫn còn tồn tại, được lưu giữ, được truyền thừa từ đời này qua đời khác. Nên bất kỳ ai đủ được hạnh nguyện 3 la mật, tích lũy từ nhiều đời trước đến nay, tu theo chánh pháp, thì họ vẫn thành được A-la-hán, thành tựu các quả vị để giải thoát theo nguyện hạnh của họ. Ngay cả các vị cư sĩ tu tại gia, nếu tu tinh tấn, chánh niệm, tâm thoát ly được tham ái, họ cũng có thể thành tựu quả dự lưu, quả nhất lai. Hoặc họ sẽ trở lại 7 đời nữa, hay theo từng quả vị đó, họ cũng giải thoát, không bị đọa vào đường ác. Gặp được chánh pháp, tu theo chánh pháp, đủ công đức, đủ phước báo, họ sẽ thành tựu và đi đến giải thoát. Tu sĩ mà phạm giới, phá giới thì cũng không thể giải thoát. Tu theo chánh pháp, đủ công đức, đủ phước báo, họ sẽ thành tựu và đi đến giải thoát. Cư sĩ tại gia và tu sĩ, nếu đủ đức tin, có tinh tấn, có chánh niệm, có giới định tuệ, là đều có thể đi đến con đường giải thoát. Tu đúng theo lời Phật dạy, thì tất thảy đều có kết quả. Thực hành đúng bát chánh đạo ở đâu, thì sẽ có A-la-hán ở đó. A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. 9. Có người nói, hạnh đầu đà là của Ngài Đề Bà Đạt Đa đề ra, không nằm trong chánh pháp, trong giáo lý của Đức Phật. Xin sư chia sẻ thêm về thắc mắc này. Đề Bà Đạt Đa vốn là đệ tử của Đức Phật. Từ khi nghe Đức Phật giảng thì mới bắt đầu có Phật Pháp, thì mới bắt đầu có Pháp tu. Làm sao mà Đề Bà Đạt Đa thành đạo trước được mà đề ra hạnh đầu đà này? Trong kinh điển có ghi rõ về cách thức tu tập 13 hạnh đầu đà, cũng như ghi rõ việc thực hành 13 hạnh đầu đà này, từ bỏ được sân hận, si mê, sẽ đưa đến thành tựu tốt đẹp, đưa đến giải thoát. Thực hành đúng, tốt, theo lời Phật dạy, thì mới có thành tựu, kể cả Bồ Đề Đạt Đa, kể cả các vị đã thành. Chớ còn chỉ ngồi nói mà không lo tu thì không thể nào thành được. Phải ứng dụng vào đời sống tu hành, phải thấy rõ được chính mình, rốt ráo xả ly tham, xả ly mục đích, xả ly quyền lợi, danh vọng thì mới đạt đến giải thoát. Tu theo 13 hạnh đầu đà là một pháp tu được Đức Phật thuyết lại và có ghi rõ trong kinh điển, lưu truyền cho đến ngày nay. Con chưa từng đọc trong kinh sách nào mà lại nói rằng 13 hạnh đầu đà là của Bồ Đề Đạt Đa cả. Nếu mọi người thấy phần trình bày của con ở trên vẫn chưa đủ thuyết phục, vẫn còn nhiều nghi vấn, thì mọi người hoặc có thể tự tìm hiểu thêm, hoặc có thể nhờ các vị cao tăng, đức cao vọng trọng giải đáp dùm. Tốt nhất là cứ tự mình trải nghiệm, kiểm nghiệm, thực hành thì sẽ càng thấy, biết rõ hơn về hạnh đầu đà. Đức Phật cũng có nói, khi nghe các vị thần thánh hay các vị đạo sư hay kinh điển nói mà vội xác quyết, mà vội tin ngay. Hãy cứ thực hành, nếu thấy việc thực tập đem lại cho mình an lạc, hạnh phúc, trí tuệ, đem lại giải thoát, thì lúc ấy tin những lời dạy đó chính là lời của Như Lai, cũng không muộn. Ngược lại, nếu thực hành mà thấy mình không buông xả được tham sân si, thì đó không phải là lời của Như Lai, đó là ác pháp. Cũng không nên khẳng định như thế này, lý luận như thế kia mà đâm ra cãi cỏ. Hãy cứ thực hành, trải nghiệm, kiểm chứng. Nếu không an lạc thì mình loại bỏ, mà an lạc thì mình tiếp tục hành trì. A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. Gần đây có một doanh nhân là bà Nguyễn Phương Hằng có phát biểu rằng sẽ phân tích việc tu tập của sư đúng chỗ nào, sai chỗ nào. Phát biểu này của bà làm dậy lên làn sóng của dư luận trong suốt nhiều ngày qua. Rất mong nhận được sự chia sẻ của sư về phát biểu nói trên của bà Phương Hằng.
Dạ, việc tu tập của con, ai muốn nói đúng cũng được, ai muốn nói sai cũng được. Con tu là việc của con. Tốt đẹp là tốt đẹp cho con. Nên ai nói sao cũng được, quyền nói là quyền của họ. Phật Pháp, hữu duyên thì con chia sẻ. Con đã chọn con đường tu hành rồi thì con không còn màng đến danh lợi, không đua chen, cũng không dùng tới lý lẽ để tranh hơn thua. Tôi đúng, ông sai, bà sai. Con cũng không quan tâm, đó là lời của ai. Con chỉ theo đuổi và đặt hoàn toàn niềm tin của con vào Đức Thế Tôn. Con chỉ tinh tấn, chánh niệm, soi dọi lại chính mình, xem con đã tu tập đúng, tốt chưa. Con không có đệ tử, không lôi kéo và cũng không xua đuổi ai. Về công ty Thiên Định Tuệ gì đó, nếu anh Tuấn phát tâm làm không vì danh, vì lợi, với mục đích giúp đỡ cho con và cả những người tu hành khác cũng như giữ được sự thanh tịnh, thì con sẽ tán thán, hoan nghênh và con về sống với họ. Ngược lại, chỗ đó bất tịnh hoặc liên quan đến danh lợi, đến tổ chức, đến đảng phái, thì con quyết không đồng ý, không hoan nghênh. Họ làm ra thì đó là việc của họ, con cũng sẽ né tránh. Con chỉ muốn đến những chỗ thanh tịnh để con tu hành thôi. Hạnh tu đầu đà của con không cần gì, không sở hữu gì. Con chỉ 3 y, 1 bát. Trở lại chuyện nói con đúng hay sai, hoặc nói pháp này đúng, pháp kia trật là tùy họ. Nếu là đúng thì họ cứ việc tu cho họ. Còn con đã nguyện tu theo hạnh đầu đà, đúng sai con tự chịu. Đúng thì con hưởng phước, sai thì con lãnh nghiệp. Họ đến để tốt đẹp với con cũng bình thường. Họ đến để ghét bỏ con cũng bình thường. Với con, mọi người đều bình đẳng, ai cũng như ai. Con không vì người này tốt với con mà con hoan hỉ. Con không vì người kia ghét bỏ con mà con sân hận. Con đã xả bỏ từ lâu những tham dục sân hận si mê. Họ muốn làm gì thì đó là việc của họ. Danh lợi, đảng phái, con không liên quan. Con chỉ liên quan đến việc giữ giới luật, đạo đức tu tập, thực hành hạnh yểm ly, sống một đời sống tu hành, phạm hạnh, cao thượng. A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. 11. Có người nhận xét, mỗi khi sư khoác lên người bộ y nhiều màu, mà nếu như trong đó có màu đen là y như rằng lần đó có chuyện xảy ra. Sư có thể nói vài lời với chúng con về việc này không ạ? Y đắp của con gọi là phấn tảo y, được may từ những mảnh vải vụn hoặc quần áo cũ người ta đã vứt bỏ đi. Nhặt được màu trắng thì con may màu trắng, nhặt được màu đen thì con may màu đen. Nhặt được màu gì, con may màu ấy, chỉ cần miếng vải ấy còn chắc chắn có thể sử dụng được. Con không chú ý đi tìm màu đen, con cũng không chọn lựa màu gì. Nhặt được bất kỳ màu gì trước thì con may trước màu ấy. Ngày trước, đi khất thực, con mặc phấn tảo y nhiều màu. Gặp người ta, họ cũng nói này nọ. Con cũng có nói với họ, đừng mắc, chấp y áo mà làm chi. Con voi, nó có cặp ngà là quý giá nhất, và nó bị người ta săn đuổi, bức hại, giết chết cũng vì cặp ngà quý giá ấy. Nhưng nay, cũng có thể vì y áo này của con mà người ta gây khó dễ cho con, làm hại con. Con nghĩ, hay thôi, con bỏ áo này đi không mặc nữa. Nhưng rồi niềm tin đã ngăn suy nghĩ ấy của con. Con đã phát nguyện theo 13 hạnh đầu đà. Kể cả có chết, thì con cũng được chết trong Pháp. Con không cần phải sợ hãi gì cả. Có chết, con cũng không lo âu. Có chết, con cũng hoan hỉ. Có chết, con cũng thấy mình xứng đáng. Nên được chết trong chánh Pháp, con cũng vẫn hoan hỉ. Con voi, vì cặp ngà của nó mà nó phải chết, nó cũng vẫn hoan hỉ, chứ nó không bỏ ngà mà chọn sống. Nên con, vì bộ phấn tảo y này mà con phải chết, con cũng vẫn vui vẻ, sẵn sàng. Chớ con không vì phấn tảo y mang lại sự nguy hiểm cho con, mà con bỏ để lựa chọn an toàn cho sự sống của mình. Một khi con đã chọn cho mình con đường tu hành vô thượng chánh đẳng giác, nguyện đi theo con đường phạm hạnh của Đức Phật, thì dẫu có bỏ mạng, con cũng cúng dường đến Đức Phật, Đức Pháp, Đức Tăng, 10 phương chư Phật. Con vui vẻ đi theo và không còn điều gì để phải hối tiếc nữa. A-di-đà Phật. A-di-đà Phật. Sư tu hạnh đầu đà, bộ hành tam y nhất bát mà sao lại có người kỳ thị, chống đối, bôi nhọ đủ thứ, thì đó có gọi là duyên không ạ? Dạ, có thể là do ma vương. Khi con bắt đầu bộ hành, khất thực, con được nhiều người thương mến, giúp đỡ và thậm chí đi theo. Nếu ma vương không muốn người của họ đi theo con, cũng như khi năng lực của con chuyển thành chánh đẳng chánh giác, con sẽ bị họ đố kỵ, ganh ghét và làm nhiều cách nhằm chi phối con. Nhưng nếu con tu hành đủ thời gian, viên mãn, đầy công đức, đủ ba la mật, thì nó cũng sẽ không phá con được nữa. Thời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, có thiên ma 3 tuần, họ tới tìm mọi cách để ngăn cản. Nói chung là họ không thích mình mang đến sự giải thoát.
Họ chỉ muốn họ có quyền năng chi phối để mọi người phải tiếp tục cúng dường, hầu hạ họ. Nhưng cũng đừng có sợ họ. Cũng nhờ có họ cản trở mà mình mới diệt dục được. Dẫu họ có ngăn cản thế nào mà mình vẫn cứ giữ được đạo hạnh của mình thì họ cũng không thể làm gì mình được. Họ không thể làm gì được với đạo giải thoát của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Xin sư cho chúng con biết thêm về pháp môn niệm Phật cầu vãng sanh có thành tựu tốt đẹp trong đời này không ạ? Vâng, pháp môn niệm Phật cầu vãng sanh ở đời này, ai thực hành niệm Phật đầy đủ 10 tâm thù thắng cùng với ước nguyện của mình sẽ thành Phật. Trong quá khứ, các vị Phật chánh đẳng giác nhiều như cát sông Hằng. Hằng hà sa số các vị Phật, chứ không phải chỉ mỗi Phật Thích Ca Mâu Ni. Phật Thích Ca Mâu Ni là đời cuối cùng, gần nhất đây thôi. Những vị Phật ở trước thời Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, họ vẫn có những năng lực, những nguyện hạnh của họ, nên khi mình niệm về đó sẽ tương ưng. Tương ưng nghĩa là, lấy ví dụ như, thầy tu theo đạo Phật, nhưng thầy có duyên với vị thầy này. Con cũng tu theo đạo Phật, nhưng con lại có duyên với một vị thầy kia. Cứ thực hành đúng giáo pháp, niệm Phật Thích Ca Mâu Ni cũng về được. Niệm Phật A Di Đà cũng về được. Niệm bất kỳ một vị Phật nào, đúng giáo lý, đúng giáo pháp, ngay trong đời này cũng đều thành tựu, cũng đều về với Đức Phật. Đời này nếu chưa giải thoát được, tùy theo mức độ tinh tấn với hạnh nguyện ba la mật của từng vị đó, tùy mức độ tu hành rốt ráo của vị đó, thì có thể đến đời sau hay một đời nào sau đó nữa, vị ấy cũng sẽ gặp được người thầy có duyên với mình và sẽ thành tựu. Họ sẽ độ thoát. Con cũng ước nguyện cho mọi người được hạnh phúc, chúc các phát nguyện chóng thành đạo quả, có thể độ thoát cho mình và cho tất cả chúng sanh. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Đây là nội dung từ buổi phỏng vấn Sư Minh Tuệ trong video mang tên Sư Minh Tuệ ngày 22 tháng 10, được chia sẻ trên kênh YouTube Phước Nghiêm Thiện Nguyện vào ngày 22 tháng 10 năm 2024.